Thời tiết Sài Gòn mấy hôm nay cứ se se lạnh, mà ăn một chén súp như thế này là ấm cả bụng luôn. Cách nấu cũng đơn giản và nhanh lắm. Cùng mình vào bếp thực hiện nha. Nguyên liệu ở đây mình thấy cũng dễ tìm lắm, gồm có nấm tuyết, nấm hương, cà rốt, bắp trái, trứng cút, trứng gà và cuối cùng là ức gà. Đầu tiên mình sẽ cắt nhỏ rau củ trước nha. Nấm hương này là mình dùng khoảng 150g. Rồi mình sẽ cắt mỏng. Rồi sau đó sẽ cắt nhỏ tiếp luôn. Ở đây mình sẽ dùng nấm tươi luôn, mấy bạn cũng có thể dùng nấm khô vẫn được nha. Ui cha, nhìn cái nấm tuyết này dễ thương ha. Lúc nãy mình ngâm có một tí xíu à, mà bây giờ nó nở to như thế này nè. Mình cũng cắt nhỏ ra, để khi nó súp nó sẽ được nhuyễn và ngon hơn. Tiếp theo, mình sẽ cắt cà rốt theo dạng hạt lựu. Bắp mình sẽ cắt nhỏ như thế này nè, vừa để nấu cho nhanh chín mà còn nhuyễn nồi súp nữa. Và mình nhớ là đỡ vùi bắp lại để lát cho vào nước dùng cho ngọt nước nha. Cắt xong nhìn cái dĩa rau củ của mình nhiều màu sắc bắt mắt ghê không? Giờ thì mình sẽ quay sang luộc gà nha. Nước luộc gà này mình sẽ cho thêm ít hành củ, ít lát gừng và một xíu muối để cho gà được thơm. Và cùi bắp lúc nãy mình cũng sẽ cho vào luôn nha. Ức gà mềm nên mình chỉ cần luộc 15 đến 20 phút là gà đã chín rồi. À, nồi nước dùng mình nhớ để lại để lát nữa nấu súp nha. Gà mình sẽ xé sợi như thế này, xé càng nhỏ thì sẽ càng ngon nha. Nguyên liệu bây giờ mình đã chuẩn bị xong hết rồi. Giờ mình đến khâu chế biến ha. Mình sẽ phi thơm hành, rồi cho nấm hương vào, đảo đều, rồi sau đó mình sẽ cho gà xé vào luôn. Mình đảo đều liên tục để cho thịt được săn lại, rồi nêm nếm gia vị. Nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê đường phèn, 1 muỗng canh nước mắm. Sau đó mình sẽ cho cà rốt, bắp và nấm tuyết vào xào đều luôn ha. Xào khoảng 2 phút rồi mình sẽ cho nước luộc gà lúc nãy vào. Mình sẽ nấu cho đến khi sôi. Và nhớ là vớt bọt ra cho nồi súp được trong và đẹp hơn. Nước sôi rồi mình sẽ nêm nếm lại sao cho vừa ăn để cân chỉnh cho phù hợp với gia đình của mình. Để nấu súp mình không thể nào thiếu bột năng. Bột năng mình sẽ pha loãng rồi cho vô từ từ cái nồi súp, cho đến khi nồi súp được sệt lại theo ý mình muốn là được. Trứng gà mình đã tách lòng trắng và lòng đỏ ra riêng, để ra như thế này nè, tạo từng sợi trắng và sợi vàng trông hấp dẫn hơn.
Cuối cùng mình sẽ cho trứng cút vào nấu nữa là xong rồi nè. Nồi súp sạch sệt như thế này là được ha. Sau đó mình sẽ tắt bếp. Trời ơi, mình nóng lòng thử lắm rồi đây. Giờ cho ra tô và mời mọi người cùng thử với mình nha. Chút tiêu, hành ngò, hành phi và một chút ớt. Ăn súp phải ăn kèm với những gia vị này mới ngon. Trời ơi, lành lạnh mà ăn cái tô này nó đã. Vị ngọt của rau củ, mềm mềm của thịt gà, bùi béo của trứng cút, một chút cay cay the the của tiêu, ngon xuất sắc nha. Món này nhiều màu sắc bắt mắt, mình còn mê chắc tụi con nít còn khói hơn nữa. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo của kênh Món Ngon Bếp Củi. Bye bye!